Người xưa viết Bình Ngô Đại Cáo mang linh hồn cuộc kháng chiến chống quân Minh. Những cháu con tiếp Bình Tây Đại Cáo mang tinh thần người Việt chống xâm lăng. Lịch sử chân chính bảo rằng tinh thần thời đại nằm trong hướng này. Việt Nam quốc sử rồi đây, làm ơn lưu ý nguyện này dùm dân. Hãy nhớ lấy đừng quên Hà Nội 12 ngày đêm cuộc ném bom Giáng sinh Liner Baker Hà. Tên gọi chiến dịch bại tướng Mỹ lồng lên trong Nhà Trắng, trong ngũ giác đài, thần sấm đánh ngày, con ma cắn đêm, pháo đài bay B-52, rải thảm, sấm rền. Ông lật sang bên ghế, đọc phục vụ ông, tác giả đọc phục vụ ông cứu cầu. Lửa bom liếm lúa giật nhà, tang thương nhuộm tóc mẹ già, bạc phơ nỗi buồn, vò trái tim thơ, nghẹn nhìn tay mẹ, xoa bờ cỏ xanh. Khâm Thiên phố cổ tan tành, Bạch Mai bệnh viện biến thành bãi bom, gạch vôi vùi góc nuôi con búp bê cháy dở, áo còn lấm than. Đông Đô thành cổ tan hoang, hàng cây số lửa sau làn bom rơi. Hàng cây số lửa là ý kiến của Trần Hạnh. Hà Nội tất cả pháo ta gầm lên, thân pháo giật từng hồi đạn xé nòng lao tới. Chuỗi cườm lửa đỏ ối chụp lấy tên giặc trời, khi ngó Mỹ lật rơi giặc nhà trời vỡ vụn dưới tầng không. Hà Nội gọi Hải Phòng, trận chiến hiệp đồng đối không thế kỷ, đất đối không, hải đối không, không đối không, máy bay vũ vận hiểu Hà Nội ra lao đó, vũ khí đối không, ý chí đối không, tư tưởng đối không, bầu trời gọi mặt đất, tầng thấp đáp tầng cao, tên lửa xé nhiễu sao, Sam 2 gầm trong bão. Thạch xanh bắn từ đất, phù đổng quất từ trời, B-52 tả tơi giữa bầu trời Hà Nội. Pháo đài bay nửa chìm nửa nổi giữa ao làng Ngọc Hà, làng lúa, làng hoa. Đây. Pháo đài bay nửa chìm nửa nổi đấy, giữa ao làng Ngọc Hà, làng lúa, làng hoa. Tả thanh thiên khắc bút chép hùng ca, Thăng Long chiến sự quân ta đánh tại. Tăng cường lực cho tên lửa Sam 2. Phá nhiễu điện tử thành bài đối không, lập trận địa giả, hợp đồng bắn nhử phóng chúng tấn công giặc trời. 34 pháo đài bay tả tơi trên tổng 81 máy bay rơi nơi này. Đối không thế kỷ là đây, Thăng Long rồng lửa ngày này sáng tên. Hãy nhớ đấy đừng quên Hà Nội 12 ngày đêm khách sạn Hilton mùa Giáng sinh, giặc lái Mỹ cúi đầu sám hối, Liner Baker 2 sai lầm thảm hại. Việt Nam Điện Biên Phủ dưới đất, Việt Nam Điện Biên Phủ trên không, từ Geneva đến Paris hội nghị hàng trăm lần hội nghị đến lúc phải thành công. Việt Nam Điện Biên Phủ dưới đất, Việt Nam Điện Biên Phủ trên không, thực dân đế quốc nhìn hàng binh bái biệt đất Lạc Hồng. Viva Việt Nam, Viva Hồ Chí Minh, giáp giáp lời nhân dân thế giới. Thần tốc tiến về Sài Gòn giải phóng miền Nam. Đại thắng mùa xuân, cờ giải phóng tung bay trong tiếng gầm Đại Bác. Viva Việt Nam, Viva Hồ Chí Minh, giáp giáp. Bạn là Việt Nam, tôi là Việt Nam, chúng ta là Việt Nam. Hòa bình cho Việt Nam, lịch sử gieo vang khúc cải hoàn. Cảm ơn ông dành thời gian lắng nghe. Ông thấy được không? Ông, đây là sự thật lịch sử. Tôi là người chỉ có ghi lại thôi. Hôm nay thật hạnh phúc khi được gặp bác, đại diện đây và gửi tặng bác cái bài thơ này.